Bộ ngắt mạch EZC100S2020 Schneider. Chức năng: Automat khối MCCB, dùng để đóng, cắt và bảo vệ mạch điện khỏi các sự cố quá tải, ngắn mạch, đảm bảo an toàn cho hệ thống điện. Thông số kỹ thuật chính: mã sản phẩm EZC100S2020 loại MCCB số cực 2P. Dòng định mức 20A, khả năng cắt 10 kA điện áp làm việc đến 415V AC. Đặc điểm nổi bật: thuộc dòng của Schneider Electric, thiết kế nhỏ gọn, chắc chắn, độ bền cao. Khả năng cắt ổn định, vận hành tin cậy, dễ lắp đặt trong tủ điện dân dụng và công nghiệp nhẹ.